Xin chào mừng các bạn đến với PHG Center và mình là Wally. Trong cộng đồng Pokemon Unite những ngày qua, chắc không có gì hot hơn việc một Pokemon mới đã được xuất hiện, đó là Duraludon. Trước khi chính thức ra mắt, dường như Duraludon đã tạo ra rất nhiều những sự hiểu lầm cho người chơi. Ví dụ như, ai cũng nghĩ đây là một Defender, nhưng không, đung đa đung đưa lại là một Attacker. Và còn nhiều thứ gây bối rối về Pokemon này nữa mà mình sẽ mang đến cho các bạn trong video này. Tìm hiểu về Duraludon trong Pokemon Unite. Xin cảm ơn bạn Klaus vì đã chia sẻ nhiều thông tin trong quá trình xây dựng nội dung của video. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Đầu tiên thì phải nói về chỉ số chính thức của Duraludon chứ nhỉ? Đây là một Range Attacker chuyên gây sát thương vật lý với 3,5 trên 5 điểm tấn công. Nếu xét toàn bộ các Pokemon đang có mặt trong Pokemon Unite thì chỉ số tấn công này chỉ là một chỉ số tấn công trung bình. Còn nếu tính riêng trong nhóm các Attacker thì vâng, Duraludon thuộc top các thành viên có chỉ số tấn công thấp nhất cùng với Sylveon và Decidueye. Nếu bạn từng hiểu lầm Duraludon là một Defender thì khi nhìn vào chỉ số phòng thủ của Pokemon này trong Unite, bạn sẽ cảm thấy an ủi phần nào. Vẫn là 3 sao rưỡi. Duraludon hiển nhiên là thành viên có khả năng phòng thủ cao nhất trong nhóm Attacker. Đồng thời thì số điểm này cũng ngang bằng với số điểm Endurance của Defender Blastoise. Đến với độ cơ động, Duraludon có 2,5 sao và có thể nói đây mới là điều bất ngờ. Với thân hình cồng kềnh và có background là một Pokemon hệ thép, nên không ai kỳ vọng Duraludon sẽ có độ cơ động cao như vậy. Trong nhóm Attacker, những cái tên có độ cơ động cao nhất như Greninja hay Cinderace cũng chỉ có điểm Mobility là 3 sao, nên Duraludon không thua kém nhiều những người bạn của mình về mặt này. Những chỉ số còn lại là Scoring, khả năng ghi điểm 2,5 sao, và Support, khả năng hỗ trợ 0,5 sao. Nói chung, với một Attacker thì hai chỉ số này không quan trọng lắm, nên mình sẽ không bàn luận nhiều. Vậy thì nhìn vô bộ chỉ số chính thức của Duraludon, chúng ta có thể mường tượng về một Pokemon tấn công nhưng sát thương gây ra là không đau lắm. Đổi lại thì sẽ thủ khá trâu và có độ linh hoạt tốt. Tuy nhiên, nếu các bạn đã chơi Pokemon Unite lâu thì sẽ biết được đặc sản của game này là đa số các Pokemon khi mới được ra mắt sẽ đi ngược lại với bộ chỉ số của chúng. Nên ở thời điểm hiện tại, Duraludon thực chất đang là một tay đấm rất đau, chống chịu thì cũng bình thường, thậm chí là có phần hơi tù và bị động. Vậy chơi Duraludon như thế nào vào lúc này thì sẽ hiệu quả nhất? Muốn biết câu trả lời thì phải đến với bộ chiêu thức trước cái đã. Đòn đánh thường của Duraludon sẽ là những tia năng lượng bắn ra từ miệng với tầm bắn khá là xa. Đòn đánh thứ ba sẽ được cường hóa thành một tia năng lượng dài và to hơn, gây sát thương lớn hơn cho mọi mục tiêu trên đường bắn. Ability của Pokemon này là Heavy Metal, giúp hóa giải khống chế đầu tiên mà Duraludon gặp phải. Ability này sẽ có thời gian cooldown sau khi được kích hoạt. Bắt đầu trận đấu, Duraludon có thể học một trong hai chiêu là Laser Focus và Metal Claw. Laser Focus là một chiêu buff với tác dụng làm giảm sát thương Duraludon phải nhận khi bị tấn công trong một thời gian ngắn. Sau đó, Laser Focus còn tăng thêm sát thương cho 3 đòn đánh tiếp theo của Pokemon này. Còn với Metal Claw, Duraludon sẽ phóng ra một lưỡi dao thép theo đường thẳng và gây sát thương cho mọi mục tiêu nằm trên đường đi của lưỡi dao. Mục tiêu bị trúng đòn sẽ giảm tốc độ di chuyển trong một thời gian ngắn, còn đòn đánh thường ngay sau đó của Duraludon sẽ biến thành đòn đánh được cường hóa. Có thể đánh trúng nhiều mục tiêu, làm chậm, tăng đam cho Pokemon sử dụng. Metal Claw khá là bá đạo đấy chứ. Chọn một trong hai chiêu ở level 1 và chỉ cần lên level 2, Duraludon sẽ có thể nhanh chóng học được chiêu còn lại. Ở level 5, Duraludon sẽ thay Laser Focus bằng Flash Cannon hoặc Dragon Pulse. Khi sử dụng Flash Cannon, Duraludon sẽ dẫm hai tay xuống đất để tạo ra một cơn địa chấn theo hướng chỉ định. Nếu đối thủ trúng phải cơn địa chấn sẽ bị làm chậm trong một thời gian ngắn. Duraludon sau đó sẽ giữ nguyên trạng thái cơ thể và người chơi sẽ phải spam đòn đánh thường liên tục. Các đòn đánh thường sẽ được tăng sức sát thương, tầm đánh cũng rộng ra đáng kể. Cộng thêm đòn đánh cường hóa còn có thêm hiệu ứng làm chậm. Lên đến level 11, Flash Cannon sẽ được nâng cấp thành Flash Cannon Plus. Lúc này thì đối thủ trúng phải cơn địa chấn sẽ bị bất động trong một thời gian ngắn thay vì bị làm chậm.
Mạnh thì đúng là mạnh đấy, nhưng Flash Cannon sẽ khiến Duraludon phải đứng yên một chỗ như một pháo đài rồi nã đạn liên tục. Trong lúc bất động thì đối phương có thể lao vào đánh hội đồng Duraludon, nên Duraludon sẽ hơi bị tù nếu sử dụng Flash Cannon. Chiêu còn lại là Dragon Pulse. Khi khai triển chiêu thức, Duraludon sẽ bị giảm tốc độ di chuyển để tích tụ năng lượng vào cơ thể và phát nổ trong một khu vực, gây sát thương cho mọi mục tiêu nằm trong bán kính ảnh hưởng. Duraludon càng tích tụ năng lượng lâu, hay nói cách khác là người chơi càng nhấn giữ chiêu thức này càng lâu, thì khu vực gây sát thương càng rộng và đam gây ra cũng càng to hơn. Chiêu thức này còn có nội tại riêng. Sau khi Duraludon học Dragon Pulse, cứ mỗi lần tấn công trúng đối thủ sẽ bị đánh dấu bằng một quả cầu bay xung quanh. Duraludon tối đa có thể đánh dấu 5 quả cầu như vậy vào một mục tiêu. Mục tiêu nào bị đánh dấu càng nhiều thì Dragon Pulse sẽ càng gây sát thương lớn hơn cho mục tiêu đó. Tất nhiên là nếu mục tiêu nằm trong vùng phát nổ của Dragon Pulse. Chưa hết, nếu Dragon Pulse đánh bại được một đối thủ, thời gian hồi chiêu sẽ được giảm và còn tăng sát thương cho 3 đòn đánh thường tiếp theo. Và nếu 3 đòn đánh thường tiếp theo cũng đánh trúng đối thủ, thời gian hồi chiêu Dragon Pulse cũng sẽ được giảm. Nên về tiềm năng, nhất là trong một pha combat 5v5, Duraludon sẽ có thể sử dụng Dragon Pulse liên tục. Lên được level 11, Dragon Pulse sẽ nâng cấp thành Dragon Pulse Plus với tác dụng cộng thêm là hồi HP cho Duraludon nếu KO được đối phương. Chiêu này đọc hiệu ứng thấy nó cứ OP thế nào ấy. Quay ngược lại với Metal Claw, ở level 7, sự lựa chọn thay thế Metal Claw sẽ là Dragon Tail hoặc Steel Rock. Duraludon khi sử dụng Dragon Tail sẽ quẩy đuôi để tạo ra một làn sóng về phía chỉ định. Đồng thời thì cũng đẩy lui Duraludon về phía ngược lại với một khoảng cách khá ngắn. Khi đứng gần với các bức tường mỏng, Duraludon có thể xuyên tường khi bị giật lùi. Nếu có đối phương nằm trong hướng đi của làn sóng, đối phương sẽ bị gây sát thương và cũng bị đẩy ngược lại một chút. Đòn đánh thường ngay sau đó của Duraludon sẽ là đòn cường hóa. Duraludon có thể tích 2 lần quẩy đuôi và nếu cả 2 lần quẩy đều trúng đối phương thì lần quẩy 2 sẽ đau hơn lần quẩy 1. Và khi được nâng cấp ở level 13 thành Dragon Tail Plus, sát thương gây ra sẽ được tăng thêm đáng kể. Dragon Tail có thể xem là chiêu thức duy nhất giúp Duraludon trở nên cơ động hơn, nhưng chiêu thức này có phần hơi thiên về cận chiến mà sát thương gây ra cũng không được to lắm, nên dường như tác dụng chính của Dragon Tail là tăng khả năng di chuyển của Duraludon và chấp nhận hy sinh một chút khả năng gây sát thương. Còn với Steel Rock, Duraludon sẽ tạo ra một bãi đá. Đối phương đi vào bãi đá đó sẽ nhận sát thương liên tục và bị giảm tốc độ di chuyển. Nếu bị mắc kẹt trong bãi đá và phải nhận sát thương quá lâu, đối phương sẽ bị bất động trong một thời gian ngắn. Và đặc biệt hơn, khi ném bãi đá mà lỡ có trượt, nhưng đối phương vẫn nằm trong đường ném, thì bãi đá sẽ tự động di chuyển trung tâm về phía đối phương, nên khá là tiện lợi. Duraludon cũng có thể tích trữ 2 bãi đá để ném ra liên tục. Và sau mỗi lần ném đá giấu tay, đòn đánh thường tiếp theo của Duraludon sẽ là đòn đánh cường hóa. Ở level 13, Steel Rock lên thành Steel Rock Plus để tăng số bãi đá có thể tích trữ lên con số 3. Chiêu này của Duraludon nhìn khá giống với của Crystal, nhưng có nhiều hiệu ứng phụ hơn và có phần bá đạo hơn nhiều. Cuối cùng là Unite Move mà Duraludon sẽ học được ở level 9, Revolving Ruin. Duraludon sẽ vừa bắn ra một tia năng lượng, vừa xoay comba để gây sát thương cho mọi đối thủ trong một diện tích hình tròn. Đồng thời sẽ tạo một lớp giáp và tăng sức tấn công cho Duraludon trong một thời gian sau khi khai triển Unite Move. Càng nhiều đối thủ chúng phải tia năng lượng bắn ra, lớp giáp và sức tấn công của Duraludon sẽ càng trâu và mạnh hơn. Chưa dừng lại ở đó, tia năng lượng sẽ tạo ra một vòng tròn lửa trên sân. Đối phương chạm vào vòng lửa đó sẽ phải nhận sát thương và bị làm chậm, khiến cho kẻ thù muốn tiếp cận hay bỏ chạy đều không thể bình an. Điều này khiến Duraludon trở thành một hung thần thật sự trong những trận combat lớn, vì càng đông đối thủ, Duraludon càng vui. Đồng thời thì đây cũng là một chiêu thức bảo kê đồng đội ăn giáp đốt rất chất lượng, như kiểu quay một vòng tròn niêm phong khu vực giáp đốt lại. Đối phương mà muốn tiếp cận sẽ mất nhiều thời gian hơn và cũng phải đánh đổi một lượng HP, nên có khi lao vào lại nhanh chóng bị bốc hơi. Với bộ chiêu thức như vậy, combo tốt nhất và dễ chơi nhất của Duraludon lúc này có vẻ là Dragon Pulse và Steel Rock, vì tổng lượng sát thương tiềm năng mà combo này có thể gây ra cho đối thủ là lớn nhất trong tất cả, giúp cho Duraludon thể hiện rõ vai trò attacker của mình. Thêm nữa là sử dụng Dragon Pulse sẽ không khiến cho Duraludon phải đứng yên một chỗ chịu trận như việc sử dụng Flash Cannon. Steel Rock thì khỏi phải nói rồi, chiêu này có nhiều hiệu ứng phụ hơn hẳn Dragon Tail, nên sử dụng bãi đá sẽ có lợi rất nhiều cho Duraludon. Combo ra chiêu sẽ là thấy đối thủ thì ném Steel Rock để đối thủ dẫm trúng và tăng trái bóng đánh dấu lên đối thủ. Sau đó là đánh thêm vài đòn đánh thường,
để số lượng bóng đánh dấu cao nhất rồi cho nổ Dragon Pulse. Còn nếu trong một trận combat lớn và đang có Unite Move thì vẫn là ném Stealth ra trước, nhưng ném làm sao cho chúng càng nhiều đối phương càng tốt. Sau đó sử dụng Unite Move để đánh dấu các đối thủ một lần nữa, rồi mới khai triển Dragon Pulse cuối cùng. KO được nhiều thì tốt, còn không thì cũng đảm bảo cho Duraludon luôn gây ra một lượng đam lớn cho cả team địch. Tuy nói là dễ chơi, nhưng người chơi sẽ cần phải nhạy bén một chút trong việc khóa và đánh dấu mục tiêu. Mỗi lần giao tranh, người chơi phải xác định và khóa mục tiêu quan trọng, tấn công trúng mục tiêu đó 5 lần rồi khai triển Dragon Pulse để gây sát thương lớn nhất. Đây cũng là cách cướp boss tốt nhất của Duraludon vì phạm vi ảnh hưởng của Dragon Pulse là khá lớn. Trong tình thế bất lợi, Duraludon cứ lao ra bắn vô con boss 5 lần, rồi nhờ có ability giải trừ khống chế đầu tiên nên Duraludon có thể tự tin bỏ chạy bằng tốc biến. Nấp vô bụi xa xa, canh đúng thời điểm sử dụng Dragon Pulse thì tỷ lệ cướp boss cũng khá là cao. Flash Cannon có phần hơi tù và bị động, nhưng không phải là không có cách khắc phục. Sử dụng chung với Dragon Tail, Duraludon vẫn có thể di chuyển 2 đoạn nhỏ để thay đổi tầm bắn. Eject Burden cũng có thể có ích trong trường hợp Duraludon cần thay đổi địa điểm của pháo đài. Nhìn chung là khá giống với việc sử dụng Unite Move của Cramorant. Nhưng với combo chiêu này thì sát thương Duraludon có thể gây ra sẽ dựa hết vào Flash Cannon, nên tổng sát thương đối thủ phải nhận sẽ phụ thuộc vào việc đối thủ hiện diện bao lâu trong tầm bắn của Duraludon, nên cũng rất là hên xui. Nói chung là combo Flash Cannon và Dragon Tail là một combo cần rất nhiều kỹ năng và phán đoán đến từ người chơi nên không dễ dùng cho lắm. Trang bị mang theo tốt nhất cho Duraludon sẽ là Muscle Band, Focus Band và một trong hai Body Barrier hoặc Scope Lens, cùng với Battle Item Eject Burden để di chuyển linh hoạt hơn. Tổng kết thì mình có thể nói là Duraludon hiện đang là một Pokemon mạnh và đáng dùng trong Pokemon Unite. Tuy là một attacker không sở hữu chỉ số tấn công cao, nhưng nhờ có các chiêu thức giúp tăng sát thương và cường hóa liên tục các đòn đánh thường, nên Duraludon vẫn có thể đánh rất đau. Phạm vi tấn công của Duraludon cũng vừa xa, lại vừa ảnh hưởng lên một diện tích rất rộng, nên độ càn quét của Pokemon này là rất đáng sợ. Hy vọng đây không phải là một pha buff quá tay của nhà sản xuất, để sau này chúng ta không phải thấy cảnh Duraludon bị nerf quá nhiều. Và đó là những chia sẻ của mình về Pokemon mới được ra mắt trong Pokemon Unite. Các bạn có suy nghĩ và cảm nhận như thế nào về Duraludon? Các bạn có cách chơi hay combo nào đáng chú ý muốn chia sẻ không? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!